Chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh của Để Lạnh Máy Chi. Thì ngày hôm nay mình lại nhận sửa một cái bo mạch điều hòa Daikin ga R32 của một anh em thợ. Thì nó nghe anh em thợ kể thì nó mắc một căn bệnh mà mình cho rằng là nó mắc phải một cái căn bệnh mà làm cho rất nhiều anh em thợ phải tốn rất nhiều là công sức. Chứ tốn nhiều công sức không phải là để sửa máy, mà tốn nhiều công sức là để trèo lên thang rồi lại trèo xuống thang để bật máy để chạy thử. Đấy, thì không biết là nó gặp cái căn bệnh gì mà nó làm cho anh em phải mệt mỏi và cũng như là tốn thời gian trèo thang như vậy. Thì mình mời tất cả các bạn và các anh em cùng theo dõi mình sửa chữa cho anh em thợ cái ban bệnh này, thì cũng là làm video clip để chia sẻ cho các bạn cùng tham khảo. Thì biết đâu anh em chúng ta trong lúc đi hành nghề thì cũng gặp phải một con máy nó cũng gặp một ca bệnh như thế này, thì chúng ta cũng có cái tham khảo thêm để có cái hướng sửa chữa cho cái máy của chính mình. Rồi, mời tất cả các bạn chúng ta cùng chú ý theo dõi. Rồi, bây giờ thì mình sẽ gắn kết các cái phụ tải tiếp cho cái máy này. Rồi, mình đã gắn xong mọi cái phụ tải cũng như là mọi cái sensor, quạt dần nóng dần lạnh cho máy. Rồi sau đây mình sẽ cắm điện và chạy thử các bạn xem là nó gặp hiện tượng như thế nào. Rồi mình tiến hành bật máy lên. Rồi. Thế anh em thợ nói rằng là cái máy này cứ chạy khoảng tầm 3-4 phút gì đấy thì máy tăng tua là nó lại bị gì? Ngắt lốc. Thử đi thử lại nhiều lần và kiểm tra các kiểu, thầy coi thấy kiếc rồi vẫn không được. Cứ chạy khoảng tầm 3-4 phút thì thấy máy tăng tua thì là gì? Dòng làm việc tăng thì là gì? Lại bị ngắt lốc. Cứ như vậy. Và anh em quyết định là tháo bo mạch xuống mang sửa. Quạt dần lạnh bắt đầu chạy. Chúng ta kiên nhẫn chờ đợi để kiểm tra xem là nó gặp cái hiện tượng như thế nào mà nó lại làm cho anh em rất là mệt, vì trèo thang lên rồi lại trèo thang xuống rất là nhiều lần. Bởi vì mỗi một lần là các bạn tắt máy đi, ngắt đi, chúng ta thử máy lại là chúng ta rất là tốn thời gian để điều tra nguyên nhân để có hướng sửa chữa. Mình để cái này đây. Các bạn để ý nhé, khi chúng ta mới bật máy lên thì gì? Thì cái mạch điện nó sẽ điều khiển cái coi. Thì đây mình không lắp coi, mình sẽ lắp cái bóng đèn này. Các bạn thể hiện là gì? Mạch điều khiển này, mạch công suất nó sẽ điều khiển cái coi này là gì? Mở hết cỡ ra, mở ra hết cỡ. Rồi chuẩn bị chạy thì các bạn thấy là gì? Nó sẽ điều khiển cái này là khép bớt lại. Đấy, cứ mỗi lần chuẩn bị tăng tua thì nó lại gì? Khép bớt vào một chút. Đấy. Đấy cũng là cách mà các bạn để ý cái máy nó chạy như nào. Đấy, các bạn để ý này. Đấy, cái van này gì? Chuẩn bị chạy thì nó đóng cái này vào một chút, nó khép cái điều khiển để gì? Để đóng cái van tiết lưu nhỏ lại một chút. Rồi quạt dần nóng nó chạy luôn, lốc chạy. Đấy, các bạn thấy là đồng hồ dòng là 0,3, 0,2, 0,3 này. Đấy, lốc bắt đầu chạy. Chúng ta theo dõi xem có đúng như bạn thợ đã nói không. Chạy khoảng 3-4 phút thì ngắt lốc. Khi nào máy tăng tua, dòng làm việc tăng thì ngắt lốc. Đấy. Đấy các bạn nhìn này, cái van tiết lưu nó vừa thì khép nhỏ thêm là chuẩn bị tăng tốc lên một cỡ nữa này. Đấy các bạn nhảy dòng làm việc tăng lên này. Đấy, từ 0,3 lên 0,4, 0,5. Cứ mỗi một lần cái van tiết lưu nó khép xe vào một chút, nó đóng nhỏ lại thêm một chút thì cái máy nó sẽ chuẩn bị tăng tốc. Các bạn cứ để ý, đấy là cái quá trình hoạt động của nó. Mình rất là thường xuyên sửa máy và theo dõi cái hành trình hoạt động của máy. Đấy, tiếng máy gì? Van tiết lưu khép bớt lại. Đấy. Các bạn thấy nó tăng lên ghê không?
Dòng làm việc đã tăng lên trên 1A rồi. Đó chính là cái bệnh của nó. Các bạn thấy là gì? Cái máy nó đang tăng tốc tít vù và nó đã ngắt, và bây giờ chúng ta sẽ phải check lỗi xem là trong lỗi nó có hệ thống gì không, trong hệ thống có lỗi gì không. Mình vào check lỗi xem nào. Đấy, các bạn thấy không? Pip ngay ở 00, chứ ở trong máy không có lỗi. Mình check một vòng các bạn xem này. Đấy, các bạn vừa thấy rồi, chứ là mình bấm qua rồi. Các bạn vừa thấy là gì? Mình bấm nó kêu pip ở gì? 00. Đây, mình bấm lại cho các bạn xem là này, khi chúng ta bật lên mà nó kêu pip ở 00, mình bấm lại cho các bạn xem này. Kêu pip ở 00 tức là trong hệ thống không có lỗi. Đó, các bạn thấy chưa? Bật lên kêu pip ở 00 luôn. Như vậy là trong máy không có lỗi gì mà bị ngắt lốc. Rồi, một lúc sau thì gì? Một lúc sau thì quạt dần nóng. Nghỉ luôn. Đó. Trong khi ra lệnh vẫn chạy. Rồi, mình sẽ tắt máy đi và phân tích nguyên nhân của nó một chút. Trước khi chúng ta sửa máy thì chúng ta phải gì? Trước khi chúng ta sửa máy thì chúng ta phải phân tích cái nguyên nhân của nó một chút để chúng ta có những cái hướng đi được chính xác. Nếu không chúng ta sẽ đi sai hướng. Thì cũng giống như là chúng ta chơi cờ, thì chúng ta đi sai một nước đi thì cũng là gì? Là hỏng cả một ván cờ. Chính vì vậy là cái việc phân tích nguyên nhân cũng như là suy đoán những hư hỏng của máy rất là quan trọng. Rồi thì đối với cái ban bệnh của cái máy này thì các bạn thấy là gì? Máy vẫn chạy bình thường, mọi thứ đều chạy bình thường. Đấy, mà chỉ là khi tăng tốc gì? Tăng tốc cao, tốc độ cao thì gì? Thì nó bị ngắt lốc. Đấy. Đấy, các bạn thì để mà xảy ra cái nguyên nhân hiện tượng là khi mà tăng tốc lên cái tốc độ cao và bị ngắt lốc như vậy á, thì nó sẽ có hai nguyên nhân. Thì một là nguyên nhân đầu tiên các bạn phải kể đến, đó chính là cái van tiết lưu này gì? Nó không đóng lại được, tức là gì? Nó bị kẹt. Có thể là nó không đóng khép nhỏ lại được khi máy tăng tốc, dẫn đến là gì? Dẫn đến cái dòng làm việc và cái tải của cái block gì? Nó nhỏ so với cái thiết kế. Chính vì thế mà mạch điện nó phát hiện ra được là giống như là chạy không tải ấy. Thì là gì? Thì nó cũng sẽ ngắt lốc. Bởi vì chạy hoài như vậy sẽ không có lạnh. Đấy, thì nguyên nhân thứ nhất các bạn phải kể đến đó là gì? Có thể là do cái linh kiện, cái coil của chúng ta bị hư hỏng. Thế thì để mà xác định được cái vấn đề thuộc về coil hay không á, thì mình có một cách để giúp, có thể là theo cái kinh nghiệm của mình thôi, mình chia sẻ thôi. Còn các bạn nào mà có cách hay hơn thì chúng ta có thể chia sẻ cho anh em tham khảo. Thì để xác định ra có phải nguyên nhân do coil hay không á, thì các bạn hãy gì? Các bạn đợi các bạn tắt máy đi rồi các bạn bật lại để cho máy nó điều khiển gì? Đầu tiên nó sẽ điều khiển mở cái coil hết cỡ ra, giống như kiểu là không có coil, không có tiết lưu. Rồi sau đó các bạn rút cái rắc điện của cái này ra. Các bạn rút rắc điện của cái coil ra. Rút ra như này, các bạn rút hẳn cái rắc điện nó ra thì nó cũng không báo lỗi gì cả các bạn nhé. Cái coil rút ra nó không báo lỗi gì cả. Thì sau đấy các bạn sẽ khóa cái đường đẩy của gì? Của đường đẩy, tức là cái đầu ống nhỏ hơn đấy, cái đầu ống 6 của cái máy ấy. Chúng ta khóa chặt lại, rồi chúng ta sẽ mở nhỏ ra. Mở nhỏ ra, chúng ta khống chế cái áp suất ga làm sao cho gì? Nó giống như là cái áp suất ga lúc máy chạy bình thường. Thì chúng ta sẽ chạy thử và chúng ta sẽ theo dõi xem nó còn gặp hiện tượng như vậy không. Rồi, còn nguyên nhân thứ hai á phải kể đến ấy, đó chính là gì? Tại sao lại lúc tăng tua thật mạnh, tức là máy chạy rất là tít lên rồi thì tăng tua ở cái tốc độ cao rồi thì nó mới bị ngắt. Thì các bạn phải nghĩ đến là gì? Nguyên nhân tiếp theo có thể thuộc về là gì? Có thể do cái con tụ này nó bị chạy lâu ngày, nó bị kém, dẫn đến là khi mà máy người ta chạy, máy cái block của chúng ta nó tăng tua, mắc tua ấy,
thì nó cần một cái gì, một cái nguồn điện đủ khỏe để cung cấp cho cái khối công suất này làm việc. Chính vì con tụ này của chúng ta nó chạy lâu ngày rồi, nó kém rồi thì nó sẽ không tích trữ đủ một cái lượng điện để cung cấp cho khối công suất. Nó không tích đủ cái điện 300V DC để cung cấp cho khối công suất làm việc. Chính vì thế mà khi máy chạy tăng tua ở tốc độ thấp ấy, máy chạy ở tốc độ thấp ấy thì nó vẫn đủ cái điện áp để giúp cái lốc máy này duy trì tốt. Nhưng mà khi máy của chúng ta tăng tua ấy thì nó sẽ không đủ cái điện áp để cung cấp điện áp 300V DC để cung cấp cho khối công suất làm việc. Chính vì thế mà nó sẽ ngắt. Rồi thì để loại trừ, để xác định xem nó thuộc về nguyên nhân nào, thì ở đây thì đối với cái nguyên nhân mà về liên quan đến coi ấy, thì các bạn có thể tham khảo cái cách của mình. Đó là chúng ta sẽ rút bỏ rác coi ra và chúng ta sẽ khóa chặt cái đầu đẩy lại và chúng ta sẽ mở nhỏ ra, khống chế áp suất ga hồi giống như kiểu khi máy còn chạy bình thường để chúng ta kiểm tra thử. Sau khi chúng ta kiểm tra thử mà không phải như vậy thì chúng ta sẽ nghĩ đến cái khối công suất nó gặp vấn đề thì chúng ta sẽ kiểm tra linh kiện này. Rồi sau đây mình sẽ tiến hành tháo cái bo này ra khỏi cái khay của nó và chúng ta ra cái hộp của nó, chúng ta sẽ kiểm tra. Rồi các bạn chờ tí mình sẽ tháo ra. Rồi bây giờ sau khi chúng ta sẽ nhấc được cái bo công suất ra này rồi thì chúng ta sẽ kiểm tra nhanh ngay cái con tụ lọc nguồn 300V để cấp khối nguồn công suất này. Các bạn để ý này, đây là thông số của con tụ này, mình quay gần cho các bạn xem. Thông số của nó là 20 mA cộng trừ 5% và DC là 450V. Đó các bạn nhìn rõ nhé. Rồi chúng ta sẽ tiến hành kiểm tra. Ở đây thì mình sẽ sử dụng cái thiết bị chúng ta sẽ đo được ở trong cái mạch điện luôn. Thì các bạn thấy là ở đây có hai chân của nó này. Hai chân của nó này thì chúng ta sẽ tiến hành là gì? Đo tụ luôn. Chúng ta sẽ đo trong mạch điện, nếu chúng ta nghi ngờ nó hư hỏng chúng ta sẽ nhấc ra ngoài để chúng ta sẽ nhấc ra ngoài đo lại. 6,6 microfarad. Đây các bạn để ý, các bạn nhìn rõ này, 6,6 microfarad, 6,59, 6,6 các bạn nha. Đấy 6,58, 6,57. Tóm lại là được là gì? Hơn 6 microfarad. Mà chỉ số của nó là gì? Các bạn thấy rồi gì? Chỉ số của nó là gì? Là 20. Chỉ số của nó là 20 microfarad. Nó hơi bóng, mình sẽ nghiêng cho các bạn xem. Đấy, chỉ số của nó là 20 microfarad, DC 450V. Rồi, sau đây mình sẽ tiến hành nhấc nó ra ngoài và chúng ta sẽ đo lại. Rồi, chúng ta sẽ tiếp tục đo lại. Đây, hơi xa nhau chân. Các bạn thấy là gì? Đưa ra ngoài thì chúng ta đo nó chỉ được có gì? 6,44 microfarad. 6,44 microfarad. Rồi, như vậy là con tụ này là chúng ta là gì? Chưa chết hẳn các bạn nhé. Nó chỉ là gì? Giảm cái điện dung của nó xuống thôi. Và như vậy là chúng ta kết luận là gì? Như vậy là cái con tụ này nó bị gì? Giảm cái điện dung của nó và nó dẫn đến là cái nguồn tích trữ của nó là nó tích trữ nguồn rất là yếu. Và khi máy của chúng ta tăng tua lên và nó không đủ nguồn để cung cấp cho khối công suất làm việc và nó dẫn đến cái hiện tượng bị bệnh như vậy. Rồi sau đây mình sẽ tiến hành thay thế một con linh kiện tụ khác mới để chúng ta tiến hành lắp vào và chạy thử lại máy xem nó còn gặp hiện tượng bị ngắt lốc như vậy nữa không. Rồi mình sẽ lại đây. Các bạn chờ tí mình lấy linh kiện.
Rồi, mình đã lấy được linh kiện mới và mình cũng đo cho các bạn xem. Linh kiện chính hãng luôn các bạn nhé. Đây, linh kiện chính hãng luôn. Còn con họng đây. Rồi con họng mình để đây các bạn nhé. Đây con họng đây. Còn linh kiện của mình đó là linh kiện chính hãng. Đây các bạn nhìn đồng hồ này. Đó, con tụ mới là gì? Mình đo được là gì? 19,7 microfarad các bạn nhé. Đấy, tụ mới tinh mà chúng ta đo là có 19,7 là 17 thôi. 19,17 microfarad. Và các bạn thấy thông số của nó là gì? 20 microfarad 450V. Nó hơi bóng, mình nghiêng cho các bạn xem. Đó các bạn thấy chưa? Thông số của nó là gì? 20 mi cộng trừ 5% DC 450V. Chuẩn zin hãng chưa? Đây, mình cầm con cũ đây cho các bạn xem. Rồi, mình sẽ tiến hành thay thế con tụ này vào và chúng ta sẽ gì? Chạy thử lại máy. Rồi, ok. Mình đã thay con tụ vào rồi. Mình sẽ lắp vào cái bo của nó để chúng ta chạy thử. Các bạn lưu ý là khi chúng ta chạy thử máy nén, chạy thử block như thế này thì chúng ta bắt buộc phải lắp vào cái gì? Cái miếng tản nhiệt của nó. Chúng ta không được phép chạy thử bên ngoài, nó sẽ dẫn đến chết IC công suất các bạn nhé. Chúng ta bắt buộc phải gì? Phải lắp vào cái miếng tản nhiệt của nó. Rồi, sau khi mình đã lắp đầy đủ vào như này rồi, mình sẽ tiến hành cắm điện và chạy lại thử xem là máy nó có bị ngắt như vậy nữa không. Đó, van tiết lưu gì? Đang mở ra hết cỡ. Các bạn biết tại sao lại van tiết lưu lại phải mở ra hết cỡ trước khi máy chạy không? Là bởi vì người ta phải đề phòng là gì? Nó bị cái đầu đẩy nó bị khóa lại, dẫn đến là máy nó rất là khó khởi động. Chính vì thế mà trước khi chạy thì bao giờ là mạch điện cũng sẽ điều khiển cái van tiết lưu nó mở hết cỡ ra để cho cái máy nén nó khởi động một cách nhẹ tải. Chúng ta lại kiên nhẫn chờ đợi. Đấy, van tiết lưu bắt đầu gì? Khép lại và các bạn thấy quạt gió nóng bắt đầu chạy. Như vậy là lốc chuẩn bị chạy. Rồi, lốc bắt đầu chạy. Chúng ta lại tiếp tục kiên nhẫn chờ đợi đến lúc nó tăng tua để xem cái nó còn mắc cái hiện tượng là bị ngắt lốc khi lốc tăng tua nữa hay không. Thực ra là cái căn bệnh này cũng làm cho anh em thợ mất khá nhiều thời gian, cũng như là chúng ta sửa chữa cũng phải mất rất nhiều thời gian để thử máy cũng như là điều tra nguyên nhân và sửa chữa. Cho nên chúng ta phải hết sức kiên nhẫn và kiên trì thì mới có thể chinh phục được các cái ban bệnh của một cái máy. Cho anh em nào chúng ta không có lòng kiên trì thì chúng ta dễ nản, thì ra rất là khó sửa được những cái ban bệnh nó thuộc cái dạng gọi là gì, phải thử thiếc máy nhiều như này, và cũng như là suy luận logic. Chính vì vậy mà mình làm cái video clip này để chia sẻ cho các anh em chúng ta cùng tham khảo. Hy vọng là có thể giúp ích được một số anh em chúng ta đỡ vất vả hơn trong cái lúc chúng ta đi hành nghề sửa chữa, gặp phải những cái ban bệnh như này. Đặc biệt là những cái vị trí mà cái cục đóng nó không thuận lợi cho chúng ta trèo leo thì chúng ta hết sức là mệt mỏi với những cái máy như này. Rồi chúng ta lại tiếp tục chờ đợi máy, đợi nó tăng tua. Rồi các bạn thấy là gì? Block đã tăng mắc tua.
Đấy, tiếp tục van tiết lưu lại siết vào và gì block sẽ lại tiếp tục là gì tăng tốc lên nữa. Các bạn thấy là van tiết lưu liên tục thi thoảng lại nhích vào một chút nữa để tăng cho cái độ lạnh ở trong dàn lạnh là mạnh cực đại, vì lốc đang chạy với mắc tua. Ở đây là mình chạy lốc không, nó không có ga, cho nên là dòng làm việc nó chỉ tầm trên 1A thôi. Còn nếu các bạn lắp trong hệ thống thì dòng làm việc giờ nó tăng tới 5-6A. Đấy, các bạn thấy mình bịt vào cái này, dòng lên rất là cao luôn. Đấy, rất là mạnh luôn. Rồi, như vậy là vừa rồi mình đã chia sẻ cho các bạn một cái ban bệnh của cái dòng máy Daikin ga R32. Và hiện tại thì mình đã theo dõi thử và máy đã chạy là máy đã chạy mắc tua khá là lâu và không hề ngắt lốc như lúc trước khi chúng ta thử, và cũng như anh em thợ nói. Rồi, như vậy là máy đã chạy ok thành công và mình xin kết thúc video hướng dẫn ở đây. Một lần nữa mình cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi video clip của mình, và xin chúc tất cả các bạn chúng ta thành công. Nếu các bạn thấy video chia sẻ của mình hay và hữu ích thì hãy ủng hộ mình bằng cách là bấm like khi đang xem video, cũng như là bạn nào chưa phải là thành viên của kênh thì hãy đăng ký là thành viên của kênh và nhớ bật biểu tượng rung chuông để nhận được những chia sẻ mới nhất từ kênh của Điện lạnh Mai Chi. Một lần nữa cảm ơn tất cả các bạn và mình xin kết thúc video hướng dẫn đây. Thân ái chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video chia sẻ tiếp theo của mình.